Chào mọi người nha. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ làm món mứt gừng nhé. Ở đây là mình có 650g mứt gừng, 650g củ gừng, 6 lạng rưỡi gừng đấy. Gừng khi mà mua về thì mình sẽ ngâm nước để cho nó bở hết cái đất ra. Bởi vì gừng mình mua về nó có nhiều đất lắm. Để cho nó sạch cái vỏ này, lúc mình nạo thì cái phần đất nó không dính vào cái phần thịt gừng. Cái phần củ gừng, những cái phần héo này với cả những cái mậm mà nó nhỏ nhỏ ở đây mình cũng gọt hết đi luôn nhé, để một chút xíu nữa mình thái hay là mình bào nó cũng dễ. Với cả mình kỳ ở trong những cái khe cho nó sạch này. Đây, những cái chỗ khô, những cái chỗ hỏng này mình cũng gọt hết đi luôn. Ở đây mọi người chuẩn bị cho mình một ít nước này, cho vào đây một ít muối, gần 1/2 thìa canh, vắt vào đây một quả chanh. Mình chuẩn bị cái phần nước chanh muối này để ngâm gừng. Mình cạo vỏ đến đâu thì mình cho gừng vào đến đấy luôn. Cái chỗ gừng này thì nạo vỏ xong này, xong bắt đầu mình ngâm trong cái nồi nước muối chanh đấy 15 phút nhá mọi người. Đấy, mình ngâm 15 phút. Rồi mình chuẩn bị thêm một cái nồi nước muối chanh nữa. Mình cũng cho 1/2 thìa muối với một quả chanh nhé, vắt cho vào đây. Bây giờ mình sẽ đi bây giờ hơi nắng. Bây giờ mình sẽ đi thái lát. Thái lát cũng được mà bào cũng được, mà bào nhanh hơn mọi người, thái lâu lắm. Với cả cái miếng mứt của mình nếu mà thái thì nó không có cái độ dày bằng nhau đâu. Nếu như mọi người muốn dày ấy thì mình chỉnh cái con dao để nó ăn nhiều một xíu. Đấy. Thái thẳng vào cái nồi nước muối chanh này luôn. Xong rồi tí mình rửa lại một lần rồi mình ngâm vào cái nồi mới nhé. Đây là cái phần gừng mình thái lát xong này. Lúc mình nạo vỏ ấy, với cả cái lúc mà mình thái lát gừng như thế này, đến lúc xong mình thấy cái tay của mình nó nóng lắm mọi người. Nên là cái phần ngâm muối với chanh thì mình sẽ ngâm lâu thêm một tí nhé. Mình thái lát xong mình ngâm luôn ở trong cái nước này nửa tiếng. Mọi người nhìn, mọi người thấy cái nước của nó ra. Mỗi lần mình ngâm như thế này thì cái vị cay của gừng nó sẽ ra bớt nhé. Bây giờ mình vớt nó qua cái chậu mới, ngâm tiếp nửa tiếng nữa nhé. Đây là cái phần gừng mình ngâm nước 2 được nửa tiếng. Mình ngâm 2 lần đấy nhé. Bây giờ vớt ra rồi rửa 2-3 lần nước nữa nhé, cho nó sạch đi. Rồi, rửa lại gừng xong thì chuẩn bị cho mình một nồi nước sôi như thế này. Vắt vào đây nửa quả chanh. Mình sẽ đi luộc gừng. Luộc gừng này để nó giảm bớt cái vị cay đi nhé. Cho vào. Gừng này thì mình sẽ luộc 2 lần nhé. Mỗi lần mình sẽ luộc 5 phút. Vừa giảm bớt được cái vị cay mà vừa giúp cho cái mứt gừng của mình nó lên màu đẹp hơn. Giống kiểu chín ấy, nó chín thì nó lên cái màu vàng. Mình vừa luộc mình vừa đảo gừng nhá, để cho ra bớt cái vị cay. Cái hơi của nó lên thơm lắm mọi người. Ngửi cái hơi gừng nó lên rất là dễ chịu luôn. Được 5 phút rồi tắt bếp đi. Rồi bây giờ mình vớt gừng ra. Nồi nước thứ hai mình cũng vắt vào đây nửa quả chanh nhé. Rồi đem gừng đi trụng lần 2. Lần 2 thì mình cũng trụng 5 phút luôn nhé. Vừa trụng vừa đảo. Mình trụng cái lần 2 được rồi đây. Trước khi vớt ra thì mình ăn thử xem mà nó còn cay nhiều hay cay ít nhé.
Nếu như mà mình ở cái vùng nào mà nó lạnh lạnh ấy thì mình ăn cái mứt gừng nó cay cay, nó ấm người thì nó sẽ ngon hơn. Còn nếu ở cái vùng mà nó không lạnh mà nó nóng nóng thì mình nên cho nó giảm hẳn bớt cái vị cay đi luôn. Mình ăn thử xem cay nhiều cay ít nhá. Vẫn còn cay nhiều mọi người ơi. Mình sẽ trụng nó thêm một lần nữa. Đây là cái phần gừng sau khi mình luộc lần thứ 3 nhé. Luộc lần thứ 3 xong rồi mình vớt ra luôn cái nồi nước lạnh như thế này. Bây giờ mình ăn thử xem mà nó đã bớt cay chưa. Nó vẫn còn hơi cay cay mọi người. Mình làm thì mình cứ nếm thử. Nếu như mà thấy nhà mình ăn cay như thế vậy là vừa rồi thì mình không luộc nữa. Còn nếu như mà thấy nó vẫn còn cay nhiều quá thì mình luộc thêm 1-2 lần nữa nha mọi người. Rồi, giờ vớt ra rổ để cho nó ráo nước rồi. Để cái phần gừng cho nó ráo bớt nước đi. Nếu như mọi người muốn nó nhanh thì có thể dùng khăn thấm cũng được cho nó nhanh. Cái phần gừng sau khi mà mình luộc xong thì mình đem cân nó còn 4 lạng rưỡi. Rồi xong bắt đầu bây giờ mình mới đem đi ướp nhé. Phần gừng là còn 4 lạng rưỡi này thì mình sẽ ướp vào đây 250g đường. Mọi người có thể ướp từ 200 cho đến 300g đường với 4 lạng rưỡi gừng như thế này. Đừng có bớt nhiều quá nhé. Mứt là nó phải ngọt. Còn nếu như mọi người bớt nhiều quá thì ăn nó không ngon đâu. Mọi người lựa gừng làm mứt thì cái phần cái gừng mà nó già quá thì mình làm cho nó bớt cay thì là hơi lâu. Nếu như mà mua phải cái phần gừng già, cái phần gừng mình mua này là nó hơi già mọi người, bởi vì nó có sớ rồi. Mình mua mình cũng không lựa nữa. Nếu như mà thấy trụng nước này nó lích kích nó nhiều lần quá thì mình lúc mình làm sạch mình bào mỏng ra như thế này này, mình có thể ngâm với muối với chanh qua đêm nhé. Để cái vị cay của nó ra được nhiều hơn. Rồi hôm sau mình mới luộc. Hoặc là mình ngâm với nước gạo qua đêm cũng được. Thì cái phần gừng này của mình nó sẽ trắng hơn, nó cũng giảm bớt cái độ cay. Rồi, cái phần gừng với đường này thì mình sẽ ướp qua đêm nhé. Ngày mai bắt đầu mình mới đem đi xên. Đây là cái phần mứt mà mình ướp đường từ tối hôm qua. Mình ướp qua đêm với cả ướp luôn cả buổi sáng luôn. Bây giờ là tầm 12 giờ trưa mọi người ạ. Đấy là thơm cực kỳ luôn. Bây giờ mình sẽ chia đôi cái phần gừng này ra để mình làm cái món mứt gừng này theo 2 kiểu nhé, xem cái kiểu nào nó ngon hơn nhé mọi người. Mình chia một nửa ra để mình xên theo cái kiểu mà mình vẫn hay làm vậy đấy. Còn một nửa là mình sẽ đem đi phơi nhé. Xem là làm theo kiểu nào nó ngon hơn. Mứt nó mềm mà nó dẻo hơn, màu đẹp hơn. Bây giờ chia đôi 2 cái phần gừng này ra nhé. Đây, mình chia nó ra 2 phần ở đây. Cái phần nước mình cũng chia làm đôi luôn. Bây giờ mình sẽ làm cái phần phơi nắng trước nhé. Mình chất hết cái phần nước đường này ra. Mình để ở cái lửa vừa. Mình nấu cho cái nước đường này nó sệt lại trước nhé. Cái chảo này một chút xíu nữa mình cũng dùng để xên nửa cái phần mứt còn lại. Xên mứt thì mọi người nên chọn cái chảo dày để cho cái nhiệt độ của nó ổn định hơn. Mình xên mứt nó không bị cháy. Bây giờ để cho cái phần nước đường này nó sôi lên đã. Cái nước đường mà mình nấu cho nó rút lại xong rồi nó hơi sệt sệt như thế này là được rồi nhé. Lúc nó sôi to thì mình vặn nhỏ lửa lại nhé mọi người. Không là nó bị cháy ấy. Cái phần nước đường của mình sau khi mình để nguội này, nhưng mọi người thấy nó kiểu này không? Đấy. Bây giờ mình trộn ngược lại cái phần gừng. Rồi xong rồi, bây giờ mình sẽ đem đi phơi cái phần mứt gừng này trước. Bây giờ là 12 giờ trưa. Cái thời tiết gần Tết này nó nắng dữ lắm nên là mình phơi nó cũng nhanh thôi. Bây giờ mình đi xên cái phần mứt còn lại nhé. Chắt hết cái nước đường ra.
Mình sẽ đi nấu cái phần nước đường này trước cho nó nhanh. Mình nấu cho nó sệt lại rồi mình mới bắt đầu đổ gừng vào nhé. Lúc đầu thì mình cứ để lửa trung bình để cho nó nhanh sôi. Khi mà nó sôi thì mình vặn nhỏ lửa lại. Rồi mình hạ nhỏ lửa xuống nhé. Như thế này thì bắt đầu mình đổ mứt vào được rồi. À quên, đổ gừng vào được rồi. Chưa xên xong mà cứ mứt không. Đấy, đổ hết cái phần gừng vào. Mình chải cho cái phần mứt gừng này nó dàn đều ra này. Đấy. Lúc đầu thì cái phần nước đường của mình nó vẫn còn nhiều nên là mình không cần phải đảo mấy. Thỉnh thoảng mình mới phải đảo thôi. Kiểu trên mặt này mình thấy nó khô khô này thì mình lại đảo để cho nó ướt cái phần nước đường đi, xong rồi mình lại để vậy. Lúc này thì mọi người hạ lửa nó nhỏ xuống nhé, đừng có để lửa to nữa. Bởi vì là nó là nước đường không mà, nó rất là dễ cháy. Mình xên mứt là phải từ từ. Mình thấy nó lâu mà mình mở lửa lớn nên là nó bị khét một phát là cái mẻ mứt của mình nó sẽ bị hỏng luôn. Đấy, mình để lửa nhỏ thôi. Mình xên từ từ thôi mọi người. Đây mức lửa mình để đây. Đây là cái phần gừng mà mình đã xên được 10 phút. Trong 10 phút đầu thì hầu như mình không có đảo luôn, mình để im vậy luôn. Mình chỉ chở một vài miếng ở trên mặt thôi. Bây giờ mình bắt đầu mình đảo này. Mới 10 phút thôi mọi người thấy nước đường nó đã khô hẳn rồi đấy. Nếu như mà mình làm mứt lần đầu ấy thì mình nên chia cái lượng mứt này ra làm hai, để mỗi lần mình xên một ít một thôi cho nó dễ. Nếu như mà mình mới làm lần đầu mà mình xên nhiều như thế này thì nóng ruột lắm, bởi vì nó lâu mà. Còn nếu như mình xên quen rồi thì thấy bình thường. Lúc đầu mình đâu phải đảo đâu. Bây giờ mình bắt đầu mình đảo này. Đấy, khi mà cái nước đường nó sệt lại rồi bắt đầu mình mới đảo. Mọi người thấy cái miếng gừng của mình nó trong không? Đấy, trong vắt, trong mà mình nhìn xuyên qua luôn đấy. Trời, tối quá. Đấy, giờ nó trong lại luôn đấy. Phần mứt gừng này mình xên thêm 5 phút nữa. Mình tắt bếp đã. Mình tắt bếp rồi nhé mọi người. Khi mà mình xên cái mứt gừng mà mình thấy nó đường bắt đầu nó kết tinh trắng trắng ở xung quanh chảo này, với cả trên mặt cái miếng mứt gừng của mình này, mình đảo mà mình thấy nó kiểu cát cát mà nó trà xuống cái mặt chảo mà mình nghe thấy tiếng sạt sạt đấy, là lúc đấy đường nó kết tinh ở xung quanh cái miếng mứt của mình rồi nhá. Lúc này mình tắt bếp, mình đừng có đảo, mình đừng có để lửa nữa nhá, nhưng mà mình vẫn để chảo trên bếp và mình đảo tiếp. Thì mình xên theo cái kiểu này thì cái miếng mứt của mình nó không bị khô. Đến lúc xong thì ăn nó dẻo, nó thơm, với cả nó không bị khô cứng nhá. Còn nếu như mà mọi người xên nó tới luôn ấy thì cái miếng mứt của mình ăn nó rất là cứng, ăn nó không ngon nữa, kiểu nó khô ấy. Đấy, mình đảo từ từ là nó sẽ khô lại, mọi người thấy không? Đấy, từ lúc mình tắt bếp đến bây giờ mình cứ đảo là bắt đầu nó khô lại dần dần, bắt đầu cái đường nó trắng trắng lại rồi này. Đấy, mình làm cái kiểu này thì cái món mứt gừng của mình ăn nó sẽ ngon hơn nhé. Nếu như mọi người thích có cái hương vani nữa thì trước khi tắt bếp ấy, lúc mà gần được ấy thì mình cho vào đây một ống vani nhé, để cho nó thơm cũng được. Nhưng mà cái món mứt gừng này thì mình không cho vani, mình để im cái mùi vị gừng này luôn. Mình đảo tầm 5 đến 10 phút thì cái phần mứt của mình nó khô hoàn toàn rồi này. Như thế này là được rồi này. Đấy, cái phần mứt nó cũng nguội luôn rồi. Các mọi người thấy nhanh không? Nhàn lắm. Với cả một cái nữa là cái mình xên mứt này là mình xên ở ngoài trời mọi người ạ. Nhiều khi có gió ấy, thì cái phần hơi nước nó sẽ bốc nhanh hơn. Với cả cái phần mứt của mình nó sẽ khô nhanh hơn là mình làm ở bên trong nhà. Nên là cái khoảng thời gian nếu như mình xên mứt ở trong nhà thì nó nhích xê một tí nha mọi người. Mình làm bên ngoài cho nó mát. Đây cái miếng mứt của mình mọi người nhìn này. Đấy. Dẻo mà nhìn nó không bị khô, dẻo đấy, nhìn nó không bị khô đó. Đấy, vậy là xong cái phần mứt sên. Ăn thử miếng nha.
không cứng, không bị khô, ăn dẻo mềm, ngon. Sên kiểu này đúng bài nữa mọi người. Còn sên nó tới luôn ăn dở lắm, bảo đảm luôn đấy. Rồi để kiểu nó vẫn còn đậm mắm ấy, mình để ở đây cho nó nguội hẳn luôn nhé. Còn đây là cái phần mứt để mình phơi ở ngoài trời này. Mình phơi nãy giờ là được 1 tiếng rưỡi. Phơi lúc 12 giờ trưa như thế này là nó nắng dữ dội luôn, nắng gắt luôn đấy. Ngoài nó quáng nắng quá. Đấy, nó trắng trắng đường ở đây. Mình phơi bằng cái mâm như thế này này. Thì cái mâm này một chút xíu nữa nó cũng nóng lên giống kiểu chảo ấy. Thì cái phần đường của mình nó sẽ khô lại. Khi mà mình thấy nó bong lên như thế này thì mình sẽ chở nó đi một lượt nhé. Chở đi cho nó đều. Khô đường rồi đấy. Cái phần nước đường hôm qua mình phơi thì mình đổ hết vào luôn nhé. Mình đổ vào mình phơi chung với mứt luôn. Nếu như mình không đổ thì nó không lên cái phấn trắng đâu. Mọi người thích thì đổ vào cũng được, còn không thì thôi. Nếu như mình không đổ vào thì nó không lên cái phấn trắng giống như kiểu mình sên đâu. Còn nếu như mà mình đổ vào thì đến lúc nó khô thì nó sẽ lên cái lớp đường trắng ở ngoài cái miếng mứt của mình. Mẻ mứt này chắc mình phơi nốt buổi chiều ngày hôm nay thôi là được. Phơi 2 buổi chiều thôi. Đây là cái phần mứt gừng mình đã làm xong rồi đây. Một bên là mình phơi nắng, còn một bên là mình sên như bình thường. Mọi người thấy cái màu nó khác nhau phải không? Cái phần phơi nắng này, cái phần nước đường mình không đổ vào hết, nên là cái phần đường nó áo xung quanh nó không lên trắng được như là mình sên. Đấy. Bây giờ ăn thử một miếng nhé. Ăn thử một miếng gừng phơi trước đã. Cái gừng mà mình phơi nắng như thế này này, mình ăn mình thấy nó sực sực, mà mình thấy nó ngậy giống kiểu mình ăn mứt dừa vậy. Nó dẻo, nó không bị khô. Cái này mọi người thái lát nó dày lên một tí nhá. Nếu như mà phơi nắng làm thế này thì nó tốn thời gian hơn. Còn cái phần gừng mà mình sên thì ăn nó cũng mềm dẻo, bởi vì mình sên theo kiểu đấy thì nó không bị khô, không bị cứng. Cay vừa phải, ngọt vừa phải. Lúc mà mình sên xong hoặc là phơi xong á, cái đường nó nguội rồi thì cất luôn vào hũ, đậy kín. Mình để ở ngoài mà có gió là cái đường của mình nó sẽ nhanh bị ra nước, nên mình cất vào trong hũ. Cái phần sên thì mình làm xong từ hôm trước, mình cất vào trong hũ nó khô ra. Cái này mình để ở ngoài nhé, không cho ngăn mát tủ lạnh nhé. Đấy. Còn cái phần phơi nắng này thì hôm nay mới xong. Nên mình phơi có 2 buổi chiều à. Rồi video mình kết thúc ở đây. Hẹn mọi người video sau nhé.